de l'adolescent. Đây là một cái u hay gặp ở trẻ con và người trẻ, không quá thường gặp, không quá hiếm gặp, chiếm 5-15% các cái u ở trẻ con và vị thành niên. Localisation, essentiellement la fosse postérieure, le cervelet surtout. Hein. C'est une localisation classique des astrocytomes pilocytiques. Hein. Vị trí kinh điển của nó là ở hố sau, đặc biệt là tiểu não, vị trí kinh điển. Bon, ça peut être aussi la ligne médiane, thalamus, noyaux centraux. Đôi khi nó ở vùng hạ đồi, vùng nếp xám trung ương và vùng dây thị giác. Et enfin, il faut savoir qu'il y a des astrocytomes pilocytiques au niveau du nerf optique. Và chúng ta cũng chú ý là nó có ở vị trí là cái thị giác ạ. Alors, imagerie, tumeur bien limitée, pleine ou kystique, hyperdensité avec renforcement de prise de contraste et hypersignal en T1 avec net renforcement après gadolinium. Ça c'est important, il faut leur dire que l'astrocytome pilocytique, ça prend toujours le contraste en imagerie. D'accord. Đối với chẩn đoán hình ảnh của cái u này là cái u này rất cực rõ. Thứ hai là có cả cái phần mà như là rất nhiều cái lan hóa. Và cái thứ ba nữa là nó tăng tín hiệu rất là mạnh và ngấm hút trên CT scan thì nó có ngấm hút rất mạnh và tăng tín hiệu rất mạnh. Trên cộng hưởng từ thì đặc biệt là nó tăng tín hiệu trên T1 có một đặc và có sau tiêm thuốc thì nó tăng tín hiệu cực kỳ mạnh. Thế nó thể hiện rất ngấm hút rất mạnh, độ 1 phải ngấm hút rất mạnh. Đó. Nó đặc trưng của cái đồ sĩ. Voilà un exemple d'astrocytome pilocytique au niveau de la fosse postérieure, donc une très volumineuse tumeur, avec un hyposignal ici, et après gadolinium, très intense prise de contraste. Và đây là trên hình ảnh T1 của không tiêm thuốc thì chúng ta thấy nó hơi giảm tín hiệu, nhưng mà khi tiêm thuốc vào nó tăng lên đột biến, nó rất là chứng tỏ nó hoạt mạnh, tạo mạnh rất là lớn trong cái u này. Thì đây là hình ảnh cực kỳ đặc biệt. Alors ça, ce sont des lésions, c'est un aspect qu'on n'a pas dans des gliomes de Bagrave, dans des oligos de Bagrave par exemple, comme on me posait la question tout à l'heure. Jamais un oligodendrogliome de Bagrave aura cet aspect-là. Cái này là chính là để phân biệt với lại cái điên đọc nghĩa hỏi đây là tất cả các gliom độ thấp thì không bao giờ có hoạt mạnh cả, nên là nó không có cái tính chất này, nên là đây độ 1 mà tăng công suất thì chỉ có cái vùng sau ở đâu thôi. Voilà d'autres aspects d'astrocytome pilocytique, donc lésions radiologiques. Alors, microscopie, donc on a un aspect biphasique, hein, on est bien d'accord, avec des zones compactes et des zones microkystiques. Donc c'est une tumeur qui est polymorphe, encore une fois. Polymorphe, différents aspects dans une même tumeur, différents aspects histologiques, cytologiques dans une même tumeur. Cái u này bản chất nó là u hẳn Hepha, chúng ta biết là có cái vùng nó có đặc ở vùng nang. Thế thì cái u này nó cực kỳ đa hình thái trong chính một cái u. Đa hình thái từ mặt tế bào, đa hình thái về mật độ, đa rất nhiều cái đa hình thái trong một cái u đó. Nó đã đa hình thái rồi. Đó, chứ không phải là giữa các trường hợp khác nhau với nhau. Mà một trường hợp cái u đó các vùng khác nhau hoàn thành cực kỳ đa hình thái. Donc voilà. En microscopie, l'aspect, hein, c'est la cytologie, ça, hein, des astrocytes pilocytiques. Ce sont des cellules qui ont des prolongements bipolaires à chaque pôle de la cellule, comme ça, très long, très long, en forme de poil, et un noyau régulier, allongé. D'accord? Il faut leur dire que c'est très allongé comme cellules, des prolongements très fins. Cái đặc trưng nhất của cái tế bào u này đó là nó có một cái hình ảnh sao vào hai cực, và tương nó rất kéo dài nhỏ này và thì hai cực, nó giống như cái lông cái tóc, như vì người chúng gọi tóc. Thế thì đó là cái hình ảnh cực kỳ điển hình của trên cái loại smear của u này. Donc les voilà, encore ça sont des smears, on voit ces cellules très allongées comme ça, et vous voyez qu'il y a d'autres cellules, d'autres morphologies. Hein, on les voit ici, ces astrocytes pilocytiques. D'accord? Chúng ta cũng thấy là trên này thấy các cái tế bào hai cực rất điển hình, nhưng ngoài ra thì nó còn nhiều tế bào đa hình thái khác. Chúng ta thấy là trên nó cái tế bào này đã thấy là rất đa hình thái rồi.
Alors, il y a une architecture microkystique. Donc ça, encore une fois, cette architecture microkystique, on peut la rencontrer dans des astrocytomes diffus, dans des oligodendrogliomes diffus aussi, mais on peut la rencontrer dans des astrocytomes pilocytiques. Voilà. Et dans ces zones-là, les cellules, elles sont un peu plus arrondies, ont une forme étoilée. Cái vùng da là cái vùng mà đây là rất là gặp trong cái u sao vào đâu cái là da cái răng nhỏ, thì cái vùng này đấy chúng ta biết là da răng nhỏ rất hay gặp trong ung thư điện năng gọi là về sao vào cũng gặp, oligo có thể gặp, và cái tế bào cái vùng này thì nó lại biến đổi, nó lại tròn hoặc là hình sao ra, nó không còn hai cực thì hơn tóc nữa. Voilà une zone, une architecture microkystique. Hein, on voit les cellules tumorales autour. Il y a des cellules rondes, il y a des cellules bipolaires avec des prolongements, et puis on a cette structure dite microkystique. Đó, đây là cái vùng còn năng hóa là vùng và cái tế bào tròn kia quay lại thấy tròn vào cái tế bào dài, đây là tế bào dài và vào kia nó biến đổi thì có đa hai tế bào, cái tế bào tròn cũng có, tế bào dài cũng có. Dans ces zones, donc on a un marquage avec la GFAP. Hein, vous voyez, la GFAP met bien en évidence ces prolongements ici, très fins, ces très fins prolongements. Et il y a d'autres cellules qui sont plus volumineuses, qui sont arrondies, on les voit. D'accord? Le microkyste et ces fins prolongements comme ça. Trên gợn treo đây chúng ta thấy là bào tiêu của nó kéo dài ra, rất rõ là dịch tính kéo dài và các cái nhánh bào tiêu đó. Alors, autre zone d'architecture, on a vu architecture microkystique, architecture compacte. Là aussi, on aura des cellules bipolaires. On va rencontrer des structures très particulières qui sont des fibres horizontales, et on pourra mettre en évidence aussi quelques corps granuleux éosinophiles. On va les voir sur les diapos suivantes. Bon, cellules bipolaires ou arrondies, on voit les prolongements ici. Trên cái vùng mà đặt cái vùng compact này thì chúng ta thấy sẽ có tế bào nó trở nên là tế bào điển hình của hai cực dài và có những cái dấu hiệu những cái sợi rất đặc trưng là cái sợi dương vàng nó và thể hiện là một số cái giọt gọi là ưu toan, cái giọt ưu toan đó là có thể được xuất hiện thì những cái dấu hiệu về chẩn đoán u này. Voilà, ce sont des fibres horizontales, ce sont des amas, hein, ce sont des amas de GFAP ou de protéines du cytosquelette qui ont un aspect un peu en tire-bouchon, comme ça, très compact. Et là, il y a des prolongements, il y a des prolongements des cellules astrocytaires, pilocytiques, des fibres horizontales. Cái sợi dương vàng là chính là cái đám mà cái protein mà nó chính mặt cái GFAP đó và nó hình con queo và ưu toan thì nó có chức như này, đây là cái điển hình của cái sợi dương vàng. Alors ces fibres horizontales, c'est important qu'ils le notent, ça se voit dans les astrocytomes pilocytiques, mais ça peut aussi se voir dans certaines formes de glioses chroniques, des glioses très anciennes. On peut avoir des fibres horizontales aussi. Cái sợi dương vàng này thì gặp rất điển hình của trong cái pilocytic. Ngoài ra thì còn gặp ở một số trường hợp mà có sự phản ứng sao vào mãn tính, ví dụ như bên cạnh cái u độ thấp hoặc là cái u lành bên này thì cũng rất hay gặp. Đó, ví dụ như là cạnh cái u sọ hầu, cạnh cái tổn thương mãn tính các đè thì nó sẽ gặp cái gì nó có tổn thương phản ứng sao vào mãn tính thì nó sẽ xuất hiện này. Alors la GFAP marque, colore ces fibres horizontales. D'accord? Ils sont marqués en général par la GFAP. Và GFAP thì rất mạnh. Des corps granuleux, c'est ça, ce sont des petites structures un peu arrondies, éosinophiles, corps granuleux éosinophiles. Alors on peut en voir dans les astrocytomes pilocytiques, mais on en voit aussi dans les gangliogliomes. On en reparlera. Và cái cấu trúc thứ hai cũng gặp ở trong cái pilocytic và đôi khi gặp ở trong cái u là kinh hệ một nữa là ganglioma nữa là cái cấu trúc gọi là cái hạt dọc ưu quan, hình tròn và ưu quan. Cái trên hình ảnh đây. Vous en avez ici, et là encore.
Alors, la GFAP dans une zone compacte, voilà comment elle est, avec des prolongements cellulaires qui sont un peu plus larges, un peu plus épais que dans les zones microkystiques. GFP thì rất là mạnh trên cái cấu trúc của cái chất và tương của cái u rồi, như là Une zone qui est d'architecture mixte, compacte,